万邪门之战中，萧炎身中魔毒般，若2年内未化解剧毒，恐再无回得另外一张底牌。而黑角域此时却传军力敌的两方势力带来怎样的变化？ Thời gian qua đi, ở tại Học viện Già Nam lúc này đã có rất nhiều người đứng vây quanh Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên. Trước chuyến đi xa, mọi người nhìn Tiêu Viêm có chút lưu luyến, còn nam nhân kia nhìn nhị ca của mình, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Nhị ca, phiền huynh phái người đem đan dược này tới tận tay Mị Độ Toa nữ vương. Người yên tâm, ta sẽ tận tay đưa nó trở về Gia Mã Đế quốc." "Được, có huynh làm việc vậy thì ta yên tâm rồi. Đại trưởng lão, nhị ca, tiện đến đây thôi." "Tiểu tử, Hân Lam không thể phi hành, các ngươi dùng thuyền của học viện đi." "Ta tạ đại trưởng lão." Dứt lời, Tiêu Viêm liền hướng quyền về phía Tô Thiên, sau đó chậm rãi quay đầu, anh ấy liền phóng thẳng lên con thuyền lớn đang lơ lửng trên cao. Nhìn bóng lưng Tiêu Viêm, thanh âm Tiêu Lệ hô lớn nói: "Tiểu Viêm tử, thượng lộ bình an." Nghe vậy, nhẹ nhàng cười một tiếng, Tiêu Viêm liền hướng về mọi người phía dưới ôm quyền hô lớn nói: "Non xanh còn đó, nước biếc còn đây, chư vị hẹn ngày tái ngộ, nếu có duyên, Trung Châu gặp lại." Dứt lời, Tiêu Viêm cùng mọi người liền hướng về phía xa. Không lâu sau, khi Tiêu Viêm rời đi, ánh mắt Tiêu Lệ hiện lên một sự tự hào nói: "Hắn là niềm kiêu hãnh của Tiêu gia ta." Bên cạnh, Tô Thiên trưởng lão cũng vuốt tròm râu của mình, nhẹ nhàng đáp: "Ta cũng tin tưởng hắn sẽ trở thành niềm kiêu hãnh của Già Nam học viện. Thật không biết nếu viện trưởng gặp được tiểu tử này, lão ta sẽ vui mừng thế nào." Theo ánh mắt hai người nhìn về phía xa, con thuyền kia cũng đã đi được một quãng đường dài. Quay đầu nhìn lại Già Nam học viện một lần nữa, Tiêu Viêm lạnh lùng nói: "Trung Châu, ta tới đây." Dứt lời, con thuyền cùng đoàn người liền tiến về phía xa. Ở trên thuyền, Tiêu Viêm cùng mọi người bắt đầu bàn bạc về hành trình tiếp theo của mình. Một cuộc thảo luận sôi nổi cũng liền diễn ra. Không lâu sau, 4 người Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại Thiên Nhai Thành. Nhìn cảnh vật xung quanh, ánh mắt mọi người có chút thích thú. Thế nhưng đang đi dạo, bất chợt Tiêu Viêm thấy ở phía xa có một nữ nhân đang cưỡi trên mình phi hành thú lao về phía trước. Nhìn qua, cô ta còn rất nhỏ, vừa phi hành, cô ta vừa quát lớn nói: "Đám người các ngươi, mau tránh ra cho bổn tiểu thư." Thấy thế, Tiêu Viêm cùng mọi người ánh mắt bất chợt tỏ ra ngưng trọng. Tuy nhiên, anh ấy cũng không có ý định tránh né. Nhìn ba người Tiêu Viêm, cô gái nhỏ bất chợt cầm cây roi quất về phía trước. Thế nhưng, ngay khi nàng quất ra, cây roi đã bị Tiêu Viêm túm lấy. Sau đó, một luồng đấu khí tỏa ra, Tiêu Viêm giật mạnh, khiến cô gái kia từ trên lưng phi hành thú ngã nhào xuống mặt đất. Ngay lập tức, hướng về phía Tiêu Viêm, nữ nhân kia hống hách quát: "Tên vương bắt đản nhà ngươi, dám ra tay với bổn tiểu thư ta sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Ta chỉ thay phụ mẫu giáo huấn ngươi một chút mà thôi. Ngươi nghĩ ngươi là ai mà lại dám giáo huấn ta hả? Hoa thúc, Lưu thúc, lấy mạng đám người này cho ta." Lời nói của nàng ta vừa dứt, không trung liền xuất hiện hai bóng người nhanh chóng lao tới, thanh âm vang lên nói: "Các vị, tiểu thư nhà ta có nghịch ngợm, thế nhưng tuổi của nàng còn nhỏ, các hạ đối đãi với người ta như vậy, xem ra có chút không phải." Nghe người kia nói thế, Tiêu Viêm đáp: "Thế nên cho đến lúc này cô ta vẫn còn sống." "Hỗn đản, tại Thiên Nhai Thành còn dám kiêu ngạo như vậy, biết điều thì bây giờ hãy quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với bổn tiểu thư đi." Thế nhưng khi lời của cô ta vừa dứt, Tiểu Y Tiên đã liền đi tới. Sau đó một tiếng chát vang lên, cô gái kia đã liền ăn một cái tát thật mạnh, khuôn mặt liền bay ngược ra sau. Nhìn cô ta, Tiểu Y Tiên gằn giọng nói: "Ngươi còn dám mắng một câu nữa, dù hắn không lấy mạng ngươi, ta cũng lập tức ra tay." Thế thế, hai vị lão giả đấu hoàng chờ gầm lên một tiếng, chuyển động thân hình, sau đó lao về phía Tiểu Y Tiên. Thế nhưng hai người nọ vừa mới có động tác, Tiêu Viêm đã liền xuất hiện trước mặt hai người họ. Song quyền đánh ra, mạnh mẽ đập thẳng lên người hai vị lão giả, khiến họ phải gấp rút đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, hai người kia liền bị bắn ngược về phía sau. Nhìn họ, Tiêu Viêm lạnh lùng nói: "Gieo gió tất phải gặt bão, nếu hai vị không thức thời, xin đừng trách tại hạ vô tình." Nghe thế, hai người kia ôm quyền hướng Tiêu Viêm nói: "Vị bằng hữu, đây là đại tiểu thư của La gia, mong các vị nể mặt, hạ thủ lưu tình." Nghe thế, Tiêu Viêm sắc mặt có chút biến đổi, còn phía xa, cô gái kia lùng cùng bỏ dậy, thanh âm hầm hừ nói: Ngươi dám đánh ta?" Lời nói vừa dứt, trong cơn tức giận, cô gái kia liền lấy ra một ngọc bài từ trong nạp giới ra và bóp nát, giọng gầm gừ nói: "Dám đánh ta, Gia Gia tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho ngươi. Đến lúc đó, đợi bắt được các ngươi, bổn tiểu thư sẽ ra tay trừng trị." Nghe thế, Tiêu Viêm truyền âm cho Tiểu Y Tiên nói: "Tiếp tục đánh, còn trẻ mà đã có tâm tính ác độc như thế, lưu lại sẽ là tai họa." Nghe vậy, khóe miệng của Tiểu Y Tiên chợt nhếch lên, chỉ trong tích tắc, nàng đã xuất hiện, sau đó không chút khách khí, tặng thêm cho nha đầu kia một cái bạt tai nữa. Thế nhưng, khi ngọc trưởng của Tiểu Y Tiên vừa hạ xuống, một đạo hào quang màu xám đột nhiên trong trung tâm Thiên Nhai Thành mạnh mẽ xuất hiện. Trong hư vô, thanh âm ồm vang lên nói: "Các vị hành động như thế, không thèm để La gia ta vào trong mắt hay sao?"
Nghe thấy thanh âm này, Tiêu Viêm ánh mắt liền trở nên nghiêm trọng. Sau đó không lâu, một bóng người già nua liền xuất hiện. Thấy người này tới, hai vị cường giả khi trước liền không người hành lễ nói: "Cung nghênh lão tổ." Còn cô gái kia, nàng ta cũng nhanh chóng chạy tới bên cạnh gia gia của mình. Lúc này, hướng ánh mắt về phía Tiêu Viêm, vị lão nhân kia nói: "Các vị rất lạ mặt, chính là người bên ngoài đi vào Thiên Nhai Thành sao?" "Gia gia, bọn họ khi dễ cháu, người hãy thay con làm chủ." Nhìn thấy hành động của hồng y thiếu nữ, Tiểu Y Tiên thản nhiên hỏi: "Ngón tay kia người cũng không cần phải không?" Nghe vậy, trên mặt hồng y thiếu nữ nhất thời thoáng hiện vẻ kinh hãi, bất tri bất giác dùng ngón tay về. Thế nhưng đúng vào lúc đó, bất chợt phía sau có hơn chục đạo thân ảnh lao tới, thanh âm vang lên nói: "Dám hạ thủ người của La gia trong Thiên Nhai Thành, lá gan các ngươi quả không nhỏ." Nghe thế, Tiểu Y Tiên nhìn đám người này đáp: "Dạy dỗ ra một tiểu bối ác độc lại còn không biết lý lẽ, e rằng trưởng bối các ngươi cũng không tốt đẹp gì." Dứt lời, khí thế trên người Tiểu Y Tiên liền bùng nổ. Thấy vậy, mọi người sửng sốt, nhìn cỗ khí thế này, họ hiểu đây chính là đấu tông cường giả. Như hiểu ra vấn đề, vị lão nhân kia thanh âm liền hướng Tiểu Y Tiên nói: "Các vị, chuyện hôm nay chính là lỗi của Tiểu Thiên, mong các vị bỏ qua." Nghe vậy, Tử Nghiên cũng liền hướng nắm đấm của mình ra, hung hăng quát tháo vài tiếng, sau đó mới quay mặt đi. Thế thế, vị lão nhân kia cũng có chút kinh ngạc, tiểu cô nương này thật không ngờ cũng là đấu hoàng. Lập tức, ông ta lớn tiếng quát: "Mang Tiểu Thiên trở về." Nghe tiếng quát kia, mọi người liền hành động, tất cả liền lập tức dẫn tiểu cô nương kia rời đi. Thế thế, Tiêu Viêm cũng liền hướng quyền về phía trước và cáo từ vị lão nhân kia. Sau đó, anh ấy chậm rãi xoay người rời đi. Thế nhưng vừa quay đầu, vị lão nhân kia thanh âm đã vang lên nói: "Vị bằng hữu, chờ chút, các vị đến Thiên Nhai Thành có phải vị không gian trùng động không?" Tại hạ biết không gian trùng động của Thiên Nhai Thành xảy ra vấn đề, là lão tiên sinh cũng vì vấn đề này mà đến sao? Đúng vậy, lão phu cũng không vòng vo nữa. Không gian trùng động, với sức của mình lão phu thì không thể được, rất mong các vị cùng ta tương trợ. Nghe thế, Tiêu Viêm liền hiểu vấn đề, còn vị lão nhân kia, ông ta hứa nếu như Tiêu Viêm có thể sửa được nó, ông sẽ báo đáp hậu hĩnh. Thế vậy, Tiêu Viêm liền hỏi ông ta về ma hạch của tiên độc hạt long thú. Thế nhưng, người kia lại không có, ông chỉ có một quả ma hạch lục giai cùng loại mà thôi. Nghe được những lời này, Tiêu Viêm hai mắt liền sáng lên. Sau một hồi thương lượng, anh ấy cũng liền đồng ý. Tiếp theo, mọi người liền đi tới một cái đài cao, đó chính là không gian trùng động. Thế nhưng vừa tới đây, mọi người đã thấy phía trước có hai gã đấu tông đang chờ sẵn. Nhìn thấy đám người Tiêu Viêm, họ có chút coi thường. Bởi vậy, một hồi cãi vã liền diễn ra. Tuy nhiên vì đại cục, Tiêu Viêm không chấp vặt. Tiếp theo, nhìn qua một lượt, vị lão nhân họ La liền rót đấu khí vào bên trong trùng động kia. Phía sau, Tiểu Y Tiên cùng hai gã đấu tông cũng trợ giúp. Thế nhưng đang thi triển, đột nhiên dị tượng phát sinh, một vòng xoáy đột nhiên sáng lên, sau đó nó liền hút toàn bộ vật thể phía trước vào bên trong. Lúc này, luồng xoáy kia không chừa một ai, toàn bộ mọi người đều bị nó hút lại. Cũng bởi vậy, Tiêu Viêm cùng hai người bên cạnh cũng bị nó hút lấy. Thế thế, Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Hân Lam nắm tay nhau cố gắng bám trụ. Thế nhưng, vụ xoáy kia có lực lượng vô cùng khủng bố. Sau một hồi kháng cự, cả ba cũng không thể chống cự lại luồng xoáy khủng bố kia. Cứ thế, họ bị nó hút về phía trước. Phía xa, Tiểu Y Tiên không thể làm gì, nàng chỉ biết đứng nhìn mà thôi, bởi vì ngay cả nàng cũng không thể kháng cự lại năng lượng đáng sợ đó. Đến đây thì hết tập 89 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.